Này có nhận con Panasonic, con nồi 0,65 lít, mà nồi này cảm ứng nhé, mang model là SR KT067. Kim điện là xem nó bị làm sao nha. Pin nhìn đồng hồ pin này, không thấy ăn một tí dòng nào nhé. Đó là check xem nó bị sao. Quai này đều cùng là không về, tháo lên luôn nhé, nhớ cái này này. Nhớ ấn cái phần này nữa nhé, hơi là rồi. Đây nó có cựa móc vào đây này. Không có hiện tượng cháy nổ gì nhé. Tháo ra đo nguồn này, đo các mức nguồn cơ bản này, xem nó hỏng ở đâu thì mình sẽ sửa phần đấy. Hỏng bao công suất thì sửa bao công suất thôi. Mình làm nhanh nhá, nên là thì các bác xem video thông cảm nhé. Rồi mới ấy, chưa được cạy bao giờ đâu, nên là cái nẫy của nó khá là cứng. Cái này bắt buộc phải tháo quạt ra rồi. Quạt này các bạn nhớ này, cái phần này nó phải ốp vào đây chứ không phải ốp quạt như này cả. Nhiều bác tháo quạt ra toàn nóc quạt ngược thôi. Check qua xem nó đo thùng mạch này, đo xem cầu chì ở đất không này. Cầu chì đất nhá, cầu chì đất chứng tỏ là nó đã bị chết công suất rồi, không biết nặng đến đâu.
mấy cái đo này cũng không cơ bản là các bác muốn học thì nên Google thôi. Cái này dây nó còn mới lắm, cuộn dây nó còn mới lắm nên là em không nghĩ là nó đứt cuộn dây đâu. Đây nhìn này, không bị sùi, không bị cấn thì đo chọc một phát như này này, mình đo hai cực luôn nhá. Thông này chứng tỏ dây bình thường nhá. Cái điện cấp vào mạch đã ok đấy. Cầu chì đây em đo đứt này, không kêu này, chết 100% chết công suất. Cái này không có hiện tượng cắm nhầm nhé. Con này chết công suất là có nguyên nhân đấy. Cơ bản các bác không quen thì có thể. Con này chạy IC D6562 nhá. IC này cũng khá là hiếm, ngoài thị trường không có bán đâu. Đây con đo dòng này, một con đo dòng ACS 713T. Mua hai con IC này mà mua được cũng mất 200.000 rồi. Đo nhá, cầu trí đứt rồi. Để thằng diode này, đo cầu diode này, thông này, để thông mạch thông này. Cầu diode mà thông rồi thì sò thì cũng thông luôn này. Đó. Em đo luôn xem một con đái này chết không nhá. Em báo khách nhé, không chết đái này. Đảo chiều này để thang đo diode này. Nó mà dẫn nghe khoảng 0,00 mấy là đứt nhá. Còn thông mà kêu tít là vứt. Con này chết luôn nhá. Vậy là chết công suất rồi. Sẽ nhổ công suất, thay sò. Này những các bác muốn vọc thì sắm cho mình một bộ tay hàn 220 nhá, dùng cũng khá là ok đấy. Cần thì em sẽ giới thiệu cho. Còn những cái gì mà mình không biết quá chuyên sâu ấy, thì chỉ xem thôi, xem mình tham khảo thôi. Nhiều khi mình không chuyên sâu, mình cố gắng sửa là lợn này trên lợn què nhá. Này hút nhiều khá là tắc đây. Đợt này nó đang
hỏng mấy cái này em chưa có thời gian em sửa. Hút nhanh kiện này chắc mỗi người có một cái cách riêng. Em mình hơi tốn kém tí này. Lắp chiếc mới vào. Chiếc của này, chiếc của em chiếc nhạt nha, chiếc loại tốt nha, đảm bảo bóng bền mà mình nó nhẹ lửa làm mới nhanh. Đây em để hàn nhiệt 400 độ đấy, làm nó nhanh. Để nhiệt thấp quá mình làm nó lâu mình thấy khó chịu. Có thời gian là phải sửa mấy cái hút thiếc rồi này. Làm đầu nghề nó không tốt này, làm rất khó chịu. Nó đang ấy, em thay luôn cái này, thay luôn cái đầu này. Mua cái đầu này trên Shopee đầy mà. Hình như có mấy nghìn một cái. Đa số là nó tắc đầu. Cầu này nó là D15 nhé, 15A 600V đấy. Các bác cứ thay nó lớn hơn được, không ảnh hưởng gì nhá. Em thì mua thò ra máy còn 30A thôi. Nhà sẵn có 30A thì cứ thay 30A, chả ảnh hưởng gì đâu nhé. Con này nó chạy có mỗi một sò công suất, sò lấu chính này. Ủ con này ủ bằng dây ủ nhá. Con này chạy 50L324. Nó xây sò cầu này 35 cũng được nha. Mình hết cái loại 15 này. Mình cũng lười tháo, thực sự là lười tháo trên bo. Nhà có bo nhiều lắm nhưng mà một khi lười tháo bo, mình có ngoài mình thay luôn, thay con 35 chả sao mà 35A nó còn tốt hơn này.
Sau khi thay xò xong nhá, thay cầu chì thì mình sẽ đo cái khối đờ đai vào nhá. Khối đây đờ đai vào mình vừa đo qua cái con IC lái nhá, D6563. Các bác tra dataset con đấy là BD6562 nhá. Con này lái hai xò EGBT nhá. Trên mạch con này thì nó đang lái có một xò thôi, một xò chính đấy. Này nó hơi dài thì cắt bớt đi nhá. Các bác nào muốn hàn giống zin thì cho đắp vừa thiết thôi. Nhớ thay cầu chì nhá. Không nhiều khi xong quên mất không thay cầu chì, cắm vào lại thấy nó im. Đấy. Cầu chì thì lên thay bằng nhá, hoặc là nhỏ hơn một chút thôi. Con này là 15 ma, các bác có thể thay con không có 15 thay 12 nhá. Cái này nó ăn dòng, nó cũng không ăn đến 12 đâu. Không, cầu kỳ lúc nào cũng phải giống hệt, em ngại ngập mấy bác đó. Bác cứ cứng nhắc. Gì cũng phải cầu chì giống hệt thôi. Đây cầu chì 12A nhé. Cầu chì 15A này. Cầu chì thì các bác thợ chuyên thì tốt nhất là thay nhá. Em sửa gặp nhiều bác cũng sửa mà tiết kiệm cầu chì quá. Trong khi cầu chì nó có 1.000 2.000 một chiếc. Cầu chì thường như này là 1.000 một chiếc, mà cầu chì sứ thì nó đắt hơn 2.000 chiếc. Mà thay cũng tiếc cái cầu chì thì câu với cầu chì rõ là to cho khách. Thay cầu chì to cho đến lúc có sự cố nó không ngắt được nhé, không ngắt được xong lại hỏng lặng, sông hỏng lặng, hỏng chết khiển nhé. Cầu chì nó cứ như là cái kiểu đây là bức tường để ngăn lũ ấy. Gọi là như nào nhỉ, để xả tràn đấy. Con này cấp nguồn phát là sẽ lên nguồn nhé. Em sẽ cấp nguồn để đo mấy mức điện cơ bản này. Đo con tụ này có 20V này. Đo trên chân con tụ 35V này sẽ có 20V nhé. Trên con
200V này sẽ có 150V nhé. Em làm nhanh thì em sẽ đo những các mức cơ bản này, vì mình làm quen, nó có những cái mốc mình check nó có quen nhé, không có gì phải đo cái gì không ấy, nó không giảm được cái thời gian ngắn cái thời gian nó đi. Thang đo vôn này, đo cái tủ đây chưa cắm rắc nhá. Đây nó có một rắc ở đây này. Rắc một cái cầu lối ở đây nữa này. Nhà sản xuất cũng kỹ càng ghê, bọc tắt cái quạt hút mấy cái chiếc hạt gì cái nó đau đầu này. Giờ đo chỗ này sẽ có 20V này. Đây 20V này. Đấy. Đo này không cứ phải đặt đúng là nó 20V dương nhé, âm là mình biết nhé. Có mấy con Zener ở đấy này, có mức điện áp này 20V này. Con ZD14 này là 19. Đúng rồi, ok nha. ZD13 này. ZD13 là 4,2V nha. Mức điện áp như này là ok nhé. Sẽ cắm quyển này. Cắm cáp vào nhé, cáp cho các bác xem nhé. Cẩn thận trong quá trình này nó chập nhé. Đó, đã lên nguồn này. Báo H02 này. Con màn hình này hiện mờ mờ nhé. Mình xem nó có vấn đề gì không. H02 đang báo cảm biến đấy, mình chưa cắm đầy đủ mà. Cắm rồi đầy đủ cảm biến vào nhá, xem nó còn báo nhá. Mình nghĩ là nó sẽ không báo đâu. Màn hình LED này có vấn đề nhé. Màn hình này nó chạy bằng LED nhé, có thể mình thay được nhé. 1158 này. Con này mình sẽ tháo ra để mình kiểm tra xem nó bị làm sao ở cái phần này.
như vậy lên nguồn nhé. Cho một hồi tháo một đống ốc thì nó cũng đã lên nhé. Con này có hiện tượng phì hơi thì phải. Này phì hơi này, hơi nó hấp ấy đây rất là dính luôn. Đấy, nhìn rồi, nó nằm cho mất cái màu đen ở đây đi nhá. Nóng quá hắc này, sờ vào. Mình sẽ check xem nhé, xem cái led này nó bị gì nhá. Cắm lại để test lại xem nó bị làm sao này. Này nét chỗ này mở nhá, 1 2 vì số bị mờ nhá. Mình sẽ tháo ra xem nó nào nhé. Đây là khiển thì đã tháo ra. Con này led là led hàng chân này nhá, nên là nó mờ thì mình chắc cũng chịu thôi, không có đồ thay. Nó như những cái led đơn hiển thị như này thì mình sẽ thay nhá. Nhưng mà led này led khối mình cũng sẽ check xem nó có bị, mình có khắc phục được không. Nhìn cam này thì cũng ngon đấy, nhưng mà mình sẽ tiện là mình cũng sẽ thay luôn nhé. Con này cáp ngược nhé, này là khoảng 40 cm đấy. Cáp 40 cm nhé. Cáp này chưa, cáp zin này cho nó chưa đến 40 đâu. Đây, cáp mình là 40 này, thay cũng không sao nhé. Giờ mình sẽ cắt bằng chân này, đặt vào cho đúng số pin nhá, lệch pin là không phải nhá. Cái này là 1.0 nhá, những con Tiger là 1.2 1.5 nữa mình cũng không nhớ đâu. Là mình cứ đúng, nói chung là cứ đúng hàng pin mà chân pin mà mình chơi nhá. Cắt xong mình sẽ đo lại cho nó chuẩn. Nó lệch chân là nhiều khi mình cắm hay là lệch phát là không đúng chân là nó dẫn nhầm là nguy hiểm nhá.
Cái này là nhận biết được, mình biết là mình sẽ lắp cái lắp vùng chừa này. Này bị mở đồng hồ số đó. Chức năng với cơ bản thì cũng không vấn đề gì đâu. Số 12 nó bị mở này. Đó U15 đấy. U15 là mình chưa cắm cái này vào này. Đấy, đã hết vào U15 luôn. Mình test công suất luôn nhé. Cần nấu nhanh này, bấm nấu. Đã ăn dòng 4A rồi này, quạt đã quay nhá. Những cái lồi này mình đã mất công như này là mình sẽ thay cáp mới nữa. Chủ cáp cũ nó có xịn đến đâu đi chăng nữa vì nó là đồ bãi, mình không biết là dùng bao lâu rồi. Mình đã mất công mình tháo ra là mình sẽ thay. Dòng ăn này 4,9 ngàn này. Mình là còn 1 phút nữa nhé. Phút nữa là nồi nó nấu xong đấy. Trong quá trình nấu là mình cũng lắp cái phần thân trên này, phần nắp này vào. Đấy, chuyển ủ về không này. Có vẻ mình siết nó hơi chặt. Tháo mặt này ra thì ấn cảm ứng bình thường này. Vậy để mình xem là nó vấn đề gì với cái cảm ứng này không. Nó đã có hiện tượng này lắp vào là cảm ứng không ấn được. Mình chưa bắt ốc nha, cái ghim nhé. Vậy là khả năng là mình siết ốc hơi chặt nhé. Tại sao siết ốc hơi chặt mà nó lại bị vậy nhé? Vì trong quá trình mình siết ấy, các phím nó bị đè lên. Nó sẽ thực hiện nhiều hơn một lệnh, làm cho vi xử lý nó không nhận biết được là mình đang bấm phím gì nhé. Hoặc là nó lập trình là khi mà có chạm 2 phím nhé. Chạm 2 phím là nó sẽ không cho mình thao tác nhé.
phải check kỹ một chút, không xoáy nó lỏng quá thì nó sẽ ép cái phần mặt nó gây hở nhé. Đây còn mấy con ốc giữ cái mặt ủ nữa. Thử tiếp. Đó, thế là cái bánh ngon rồi đấy. Cái này